Sẽ làm mềm nha. Ô. À đạt rồi. Wow. Rồi các bạn này. Trong con dê này cái phần nầm này là ngon nhất này. Con dê này thì sẽ không bỏ phần xương mình vào nấu chảo. Quay gần 20 năm rồi anh. Gần 20 năm. Ui dồi. Đấy, ra đòn đi. Riêng nha, anh em đi ăn đâu mà riêng đầu bếp mà không ăn. À. Đấy, đầu bếp lại quả cho không tin được mặt mình luôn các bạn ạ. Ở đây đánh nó đông cứng luôn. Xong rồi úp cả cái bát ra. Đập mạnh vào bằng đĩa luôn. Đập mạnh vào. Nữa đi. Ok đấy. Chuẩn cái canh dê. Đấy, mình phải có thể ăn kèm với một xíu lạc. Rồi dê là phải có tí lá mơ đúng không? Đây tôi thấy là cái phần đuôi này. Đó, rồi phần xương sườn này. Chấm cùng với bánh bao. Wow. Hi, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với video tiếp theo kênh Soi TV. Hôm nay thì Hải nhận lời mời tham gia sự kiện của một người em của mình các bạn ạ, liên quan đến xe đạp. Bạn ấy thì luôn luôn là hello. Bạn ấy là luôn luôn muốn là Hải anh ơi đạp xe nhiều vào để vận động, để làm sao mà cơ thể của mình cho nó thon gọn hơn. Thì trên đường đi thì mình có nhìn thấy một quán dê các bạn ạ. Mà quán dê này mình thấy là dê rất là ngon, nên là lần này vào đây là thưởng thức một chút thịt dê và giới thiệu với các bạn. Đó, thì ngay ở phía ngoài này, đấy, đây, các bạn nhìn thấy quả dê Sơn Dương nhá. Đứng đây có hai anh lính này, đấy, canh hai bên. Chào tráng sĩ nhá. Hello. Cái này sắp được ăn chưa? Chín rồi anh. Xé cho ăn thôi. Ui, con này nhìn đã nhờ. Đấy. Con này quay bao lâu rồi? Chào bà chủ. Thì quay cũng hơn tiếng là chín. Hơn tiếng là chín thôi. Idol. Nhà hàng rất là vinh dự khi được gặp idol thứ hai. Lần trước là có đi qua đây rồi mà thưởng thức món dê là rất là ngon, nên là thấy là ấn tượng, và lần này quay lại để ủng hộ thêm. Bà chủ ở đây nhưng mà có mấy nhà hàng dê này nhỉ? Nhà mình hiện tại thì có hai cơ sở. Hai cơ sở. Ở Xuân Mai. Xuân Mai. Và một cơ sở ở trên Láng Hòa Lạc. Trường Chính Trị. Hay quá. Các bạn mà có tiện đường từ nội đô mà lên trên cao tốc Láng Hòa Lạc thì sẽ đi qua nhà hàng nhà mình. Ok. Tuyệt vời. Vào cơ sở trên đấy. Mà con này là dê này là mình quay là thời gian là bao lâu, có thời gian ủ như nào không? Thế à? Thế là bây giờ quay xong rồi mang vào ủ tiếp. Ok. Đây chụp cái ảnh này. Đây sẽ làm mềm nha. Ô. Đạt rồi. Mình chọn dê thì em có thể chia sẻ một chút. Chẳng hạn như là mình chọn dê bao nhiêu tuổi, hay là dê tiêu chuẩn như nào không? Cái dê này thì mình chọn dê thì riêng cái dê quay này, thì mình như thường cái can dê khác mình mua về mình làm các món dê tươi ấy, thì mình sẽ chọn những con dê đủ tuổi trưởng thành, đó là dê non. Mà riêng cái dê quay này thì chúng ta lại phải chọn cái dê già. Sao lại phải chọn dê già? Bởi vì cái dê già ấy thì là khi mà cái lớp da của nó sẽ cứng. Khi mình quay trên một cái lượng nhiệt này nó rất là nóng thì nó sẽ đảm bảo được là cái da của nó sẽ có độ giòn, độ cứng, độ giòn ấy. Rất là ngon. Còn cái dê kia thì cái da nó rất là mềm. Và cái thịt ở trong ấy, khi mà vì mình quay ở trên một cái lượng nhiệt lớn này ấy, thì cái dê non ấy, thì cái chất thịt ở trong nó sẽ rất là mềm và rất là nát. Không ngon. Rồi. Dê này thì mình quay thì cần nó phải là cái dê nó phải có độ tuổi là một chút là già đấy. Hay quá. Đảm bảo khi mà cái thịt ở trong. Và dê này là lấy ở trên vùng cao à? Hay là lấy ở khu vực nào? Không, cái
riêng mà cái dê mà chúng ta dê non, chúng ta thường ăn cái món dê tươi ấy, chúng ta sẽ là lấy trên mực cao núi để đảm bảo là cái độ là thịt nó như con gà ta, gà di. Rồi. Thế còn dê quay hay lấy ở đâu? Quay là chúng ta sẽ phải lấy nhập là từ ở trong miền Nam, nó là dê lai. Dê lai, dê to. Dê lai, dê to thì nó mới đảm bảo được cái độ nó dôi thịt đúng không? Rồi. Nhưng mà ăn sẽ không bị dai quá mà sẽ không bị khô quá. Tuyệt vời. Cái thứ thì nó sẽ mềm mà nó có đủ độ mỡ. Dê lai. Ok. Rồi, mang vào chiến chưa nhỉ? Được chưa? Ok. Rồi. Rồi. Đặc biệt hôm nay chúng ta sẽ có cái món nầm dê nhé. Nầm dê. Nầm dê là cái món đặc sản của món dê quay. Con dê ăn nầm là ngon nhất đấy nhỉ? Cái này là không phải là lúc nào cũng có, bởi vì nó là hạn chế cái số lượng, hạn chế. Nó còn có dê đực đúng không? Nhưng mà nó sẽ không có, nó cái tỷ lệ mỡ nhiều quá là nó không có nầm. Wow. Rồi các bạn ơi, đã chưa? Cái này đấy. Là hoàn toàn nước từ con dê, không có phần ngoài đâu. Rồi. Mê ly luôn nhỉ? Trong con dê này cái phần nầm này là ngon nhất này. Đấy, nếu mà anh em nào mà thích ăn nầm, hoặc là nếu không thì phần ba chỉ. Đây là nầm đặc. Anh em hãy sức thông cảm vì có cái tiếng ồn cái quạt thông gió đúng không? Đây là mình có nhận quay cho các cơ quan là quay cả con không, hay là muốn ăn cả con thì họ đặt cả con có được không? Được. Thế à? Chúng em vẫn nhận nhiều mà. Hiện nay các đám cưới hiện nay ở quanh khu vực Trương Mỹ với cả quanh khu vực bên trên Mạn Thạch Thất đều hay gọi món này lắm. Thì khi mà mình mang đến đám cưới, nhìn khi đầu bếp quay con dê ra để bày ở trên mặt bàn như thế này anh, sau đó thì thực khách hay là quan khách hai bên họ đi qua họ nhìn thấy họ cảm giác được cái đám cưới rất là trân trọng. Đây như này là đàn này, khi mà mình quay ra xong mình kiểm tra lại cái lớp mỡ dưới da của dê này nó hoàn toàn chắn được cái phần phía bên ngoài này, như vậy nó sẽ che toàn bộ cái phần thịt ở bên trong. Đấy, anh sờ vào thấy bắt đầu nước chảy ra, không mất bất kỳ tí nước nào ở trong thịt cả. Nước hay quá, giữ lại mọng nước. Nó gọi là ngọt nước, mọng nước đấy đúng không? Rồi. Và cái nước này thì hoàn toàn cũng là chảy ra từ phía bên trong của con dê luôn. Vậy nên là khách khi mà ăn ở nhà hàng yên tâm là không sợ đến muộn, bởi vì khi đến muộn thì chúng em chỉ cần làm nóng cái nước này lên và trần trụng. Bây giờ là mình thả luôn vào nước đấy Cái này thì mình có thể cắt ra ăn luôn được rồi. Mình cứ nghĩ là mình là khách đến sớm nhưng mà thực ra là nhà hàng đã có khách đặt trước rồi các bạn ạ. Thế mình có ship quanh Hà Nội không? Có chứ ạ. Bạn khu vực phía bên trong nội thành chúng em vẫn phục vụ suốt. Ngoại thành Hà Nội vẫn phục vụ. Ngoại thành. Ngoại thành là phục vụ hết. Là bên Gia Lâm, Long Biên rồi Đông Anh. Có miễn ship không? Có miễn phí rồi. Có nghĩa là ăn vịt, ăn dê bao nhiêu thì ăn. Còn đâu là sẽ miễn ship. Không mất tiền ship. Không mất tiền ship. Bảo chủ uy tín nhỉ. Nhà hàng lúc nào cũng phục vụ tận nơi, dù là một vài món hay là vài mâm, một vài mâm. Hay là đặt nguyên con. Nếu mà đặt nguyên con thì có đầu bếp đến phục vụ không? Có chứ ạ. Có nấu tại chỗ luôn. Kể cả từ 4 đến 5 mâm, nếu khách cần thì chúng em vẫn mang đầu bếp đến và nấu tại chỗ luôn. Trung bình một mâm này thì khoảng bao tiền nếu mà ăn dê ấy? Nếu mà ăn dê mà với khoảng từ 6 khách một mâm thì nó sẽ rơi vào khoảng 1,1 triệu đến 1.200.000 một mâm. Thì trong đấy nó sẽ bao gồm có 6 đến 7 món về dê. Thế còn nếu mình có phục vụ quay cả con thì tính như nào? Bao thường bao tiền một con? Quay cả con thì nó phụ thuộc vào nhu cầu của thực khách nữa anh ạ. Ví dụ như là chúng em có thể tạo điều kiện cho khách hết mức, đến mức là khi quay xong lọc ra thịt, cân thịt tính tiền cho khách thôi. Để phòng trường hợp là nếu như mà khách không dùng hết nhiều quá thì chúng em vẫn có thể quay đầu lại nhà hàng và hỗ trợ khách được. Còn nếu như mà mỗi một con trung bình như thế này thì lọc ra nó cũng chỉ được rơi vào khoảng độ 8, 9, cùng lắm là 10 đến 11 cân thịt. Em có tính bình quân là 10 cân thịt thì nó sẽ rơi vào khoảng 8 triệu.
Cứ khoảng 800.000 một cân. Là thịt tươi, thịt phi lê rồi. Phi lê rồi, không một tí xương, không một tí mỡ nào cả. Tức là chỉ việc thái lên đĩa là ăn luôn. Phần này nó là cái phần sườn. Có những thực khách là người ta sẽ yêu cầu là cho anh một đĩa sườn. Có cảm giác là nguyên miếng là em vẫn phục vụ. Sườn thì hay làm món gì? Bây giờ chặt ra họ thích cảm giác là được ăn cả nguyên một miếng sườn. Nguyên một tảng theo của thịt dê. Hay quá. Còn nếu không có thì bình thường chúng em sẽ trích cái xương ra và sẽ lấy cái phần xương. Kỹ thuật lọc của chúng em là chỉ có lược bỏ phần xương để giữ lại toàn bộ. Nếu mà đối với cách mà không dùng đến sườn thì chúng em sẽ lọc tách toàn bộ phần xương. Nghĩa là đó thì lấy toàn bộ phần xương ra khu vực phía bên ngoài, giữ lại toàn bộ thịt. Thì ở cái phần này nó sẽ có hai cái lớp, một cái lớp màng ở phía bên ngoài, một cái lớp màng ở phía bên trong này. Như vậy là toàn bộ nước ở vẫn thịt vẫn giữ nguyên ở phía bên trong. Hay quá. Con dê này thì sẽ không bỏ đi phần thịt xương mình vào nấu cháo. Nấu canh khoai các kiểu, đúng không? Đúng rồi. Nhưng mà cái món này ấy, bên nhà em là đặc sản là một món cháo dê đậu xanh. Cháo dê đậu xanh rồi. Tí cho bát luôn nhá. Đúng rồi, chắc chắn rồi ạ. Khách đến đây nhiều khi cứ phải có cháo khách mới ưng. Bởi vì là khách ăn quen rồi. Nấu cháo mà riêng bằng cái xương của dê quay này thì sẽ đảm bảo nó ngọt, nó ngọt và không bị hôi. Nhiều khách đến nhà em ăn dê cứ sợ là hôi, nhưng mà khi mà ăn thử món dê quay này ai bảo sao lại không hôi. Rất là thích. Đầu bếp kinh nghiệm lâu năm này xử lý làm gì còn mùi hôi nữa, đúng không? Chàng trai đến từ mảnh đất Ninh Bình. Mảnh đất gọi là quê hương của thịt dê. Quê hương của dê. Có người yêu chưa? Chưa. Ôi giời ơi. Dành thời gian là quay dê, dành thời gian quay dê nhiều quá đâm ra là không có người yêu. Nên là sẽ là các anh có ai mà hâm mộ món thịt dê mà hâm mộ cả anh bếp trưởng tay nghề giỏi này thì ghé qua sườn giường cho em. Ở cái phần này là cái phần cổ của vai và cổ. Cái phần này thực ra nếu như mà khách ăn dê ấy, mà thanh niên như anh em mình ấy, thì ăn cái phần này là rất là thích luôn. Đó. Ví dụ như các chú các bác lớn tuổi thì thích ăn phần ba chỉ vì nó mềm, nhưng mà anh em mình ăn phần này nó có cái phần thớ cơ và gân, lát nữa khi mà cắt ra các nhìn đấy, ăn cực kỳ giòn. Thực ra là ở trên khu vực Lạng Sơn mọi người mà khi mà ăn dê quay, lợn quay hay là chó quay họ thích ăn cổ. Đấy. Và tiếng đồng bào trên đây gọi là cò xào. Nếu mà ai ở Lạng Sơn, người Tày, người Nùng thì biết. Khi cắt ra các anh thấy phần cổ và cả phần gân ở theo gáy của con dê thì rất là cứng cáp. Và ăn phần này thì khi mà cắt ra mình có thể ăn luôn được luôn, cảm nhận rất là giòn, dai. Bà chủ ra đây để cùng nhau thưởng thức miếng xem nào. Đấy. Anh quay dê này là bao nhiêu năm rồi anh? Em quay gần 20 năm rồi anh. Gần 20 năm? Ui dồi. Nếu mà tính ký là tầm khoảng 19 năm. Đấy. Năm nay bao tuổi rồi? 20 năm. Năm nay là 39. 39, sinh năm 83, 84. Sinh năm 86. 86. 39 mùa xuân thì có 20 mùa xuân để quay dê. Gắn liền với nhà hàng. Nó thơm lắm. Thơm. Ngon. Đây. Dai. Mời đầu bếp một truy nào. Đây. Bạn quản lý đúng không? Em cảm ơn. Đấy. Ui, suýt mất tay. Ngon thật đấy. Nha. Đấy, đúng như lời quảng cáo. Đúng là phần cổ nó. Nó giòn mà nó rất là ngon. Đúng rồi. Đây còn anh múc một chút. Khi mà mình cắn xiên qua cái phần da, bắt đầu là toàn bộ là thớ cơ, dọc theo thớ cơ của phần cổ, rất là hay. Nhớ là phải tí để cho ít gầu nhá. Vâng, đây gầu là cái phần đấy, phần đấy là giòn lắm á. Cái này là khách phải ăn được phần mỡ thì mới
cảm nhận được cái độ ngon của cái dầu. Thực ra thì nhìn nó mỡ thôi, chứ còn ăn thì cái mỡ của nó thì rất là rắn và nó giòn, nó không có bị ngấy. Đó. Thế là khi cảm quan nhìn vào thì có thể là nhìn thấy rất là mỡ, rất là ngấy, nhưng mà thế nếu mà ở đây mà người ta mua về thì mình bán theo lạng hay theo đĩa? đúng rồi, bán theo lạng. Bao tiền một lạng? Cân, đĩa đều có hết. Bao nhiêu là tiền một cân? Vẫn là 800.000. À, vẫn là 800.000 luôn. Dù mang đi phục vụ tận nhà khách hay khách đến đây ăn thì em vẫn chỉ bán cái giữ như giá, vẫn cái giá đấy. Khách nào cũng có thể cảm nhận được. Là mình muốn là đưa cái thịt dê của mình sát với cả cái thực khách. Đấy, ui cái phần này ngọt lắm đấy. Cái nước này rất là ngọt. Thằng chuột. Nước dê này có khách thích, còn bảo cho anh một tát để anh uống à? Nhấm, kiểu vừa ăn vừa nhấm. Tí nữa mình sẽ lấy một chút nước dê này để pha lẫn với cả chẩm chéo. Đấy, đề nghị là nhà hàng là phải nhập ít chẩm chéo mang về đây bán chứ. Mình phải lên một chiến dịch truyền thông. Như là ai mà mua một con dê là tặng một lọ chẩm chéo, trị giá 100.000, đúng không? Đấy. Quá hợp lý. Nếu như thế thì chỉ cần mua độ mấy cân thôi đã được rồi, không cần phải mua cả con dê. Rồi, thế là mình đã có thêm một đại lý ở ngã tư Xuân Mai nha các bạn, đến nhà hàng Sơn Dương. Đấy, cứ ăn dê là được tặng chẩm chéo. Chẩm chéo của anh rất là nổi tiếng. Thì hôm em cũng đã lên trên Sapa và cũng ghé qua nhà hàng của anh. Thế à? Đấy, nhưng mà tiếc không gặp anh. Phải điện trước. Vâng. Anh có cái nhà hàng rất là đẹp. Cảm ơn. Địa điểm rất là đẹp. Đồ ăn rất là ngon. Đây ăn món gà. Đấy các bạn nhìn này, đẹp. Mai đề nghị thay quạt này đi nhá. Dạ vâng. Quạt đâu? Kêu nó cứ như là cái tiếng gì ấy. Như là máy bay ở trên đầu. Nước ở trong con dê nó vẫn tứa ra nha. Quan trọng nhất đấy, khi quay dê là phải giữ được cái nóng quá. Cái nước. Cái món dê quay này là nó ngon ở cái là cái đặc trưng của nó là nó giữ được da thì nó giòn, nhưng mà nó lại giữ được cái thớ thịt ở trong rất là mềm. Nước thì rất là ngọt. Nó không bị kiểu khô đúng không? Khô. Dù mình có ăn nguội một chút nhưng mà nó vẫn có độ ngọt, độ mềm. Em năm nay làm nhà hàng bao năm rồi? Cái nhà hàng này đã được 5 năm rồi. 5 năm. Còn để mà tiếp xúc với dê thì nó phải được hơn chục năm rồi. Trước năm. đây là mình là người cung cấp cho dê cho các nhà hàng ở Hà Nội. Kinh nghiệm nó cũng hiểu về dê rất là nhiều. Còn để mà mở. Thế bây giờ làm sao mà mình chọn được con dê là nó không bị hôi? Cái con dê để mà nó hôi ấy, là nó có cái tuyến mồ hôi thì con dê nào nó cũng sẽ có. Thì mình khi mà mình chế biến, mình biết cách chế biến, mình cách xử lý thì nó sẽ không bị hôi. Thường là con dê là nó hay hôi ở cái phần có cái tuyến mồ hôi của nó trên phần đầu, phần má cổ mặt. Khi con dê mà nó như là người ấy, nó có cái tuyến mồ hôi ấy. Khi mà con dê mà nó phát triển thì nó không tránh được cái mồ hôi, nhưng mà qua xử lý mà nó sẽ không có hôi. Là các bạn là phải biết cách xử lý đúng không? Em vào lấy cái khay đấy, lấy cái khay ra đấy. Có cái để đấy. Khách đang đến đang đợi rồi nhưng mà phải mang vào trước để chế biến trước. Mua xương này về người ta nấu canh thì mình có bán không? Em thì thường là tặng. Tặng luôn? Nhiều lúc mà khách mà họ thích đúng không? Em tặng luôn. Còn cái này là mang đi để chế biến à? Đây khách đang đặt khách. Đây, anh em có thể nhìn này cái miếng dê này. Đấy, uy tín chưa? Rất là ngon. Khách thích nhất ăn trực tiếp này thì nó sẽ không ngon được bằng cái phần vai và phần ba chỉ hoặc phần cổ. Thế phần đùi thì chế biến kiểu như nào? Chúng ta sẽ có một món là món tái chanh. Tái chanh. Chúng ta sẽ làm món này thì
Dạ. Rất là hợp lý. Thứ nhất là cái thớ thịt nó dày. Khi mình thái miếng tái chanh nó mỏng, yêu cầu cái bản thịt nó phải to. Nên là món này chúng ta có thể làm được 3 món. Nhất là món ăn trực tiếp là món dây quay này. Đấy. 2 món tái chanh này. Đi và đến món, ở đây là cái món này, món mà riêng nhà hàng Sơn Dương mới có. Đó là món hầm. Dê hầm nhừ. Dê hầm nhừ. Ok đấy. Thì cho món đấy nhá. Đây các bạn thấy không? Đi bất kỳ nhà hàng nào ấy mà được chủ quán cũng như là các anh đầu bếp và chia sẻ như này thì thực sự là lên video nó rất là hay. Nên là nếu mà sau này mà Hải có đến bất kỳ quán ăn nhà hàng nào ấy thì các bạn cứ cố gắng làm sao mà cứ chia sẻ đi. Chứ không ai học bất nghề của các bạn đâu mà phải lo, đúng không? Đúng rồi. Cái này thì ai mà chẳng biết quay dê, đúng không? Cái món hầm này thì chúng ta có thể ăn cùng với cả bánh bao, bánh mì. Đấy, nó lại rất là hợp lý để ăn hầm cùng với các loại củ quả, xanh và hạt sen nóng. Đấy, cái gia vị nguyên liệu nó đã rất là ngon rồi. Kết hợp cùng với cả món dê quay này thì càng ngon. Cái phần sườn như này chúng ta sẽ chặt miếng ra, khi mà ăn nó sẽ hầm lên, nó sẽ rút được hai đầu sườn nó xong rất là hấp dẫn. Đấy, cái phần gồng dê này chúng ta cũng có thể tận dụng để chúng ta nấu cái món đấy. Nhưng mà nói chung là con dê là không bỏ đi cái gì. Xương này chúng ta nấu cháo, nấu canh khoai. Xương là mang đi nấu cao dê chứ. Món gầu dê này ai mà biết ăn mà thích ăn cái món này thì ăn nó rất là ngon, vì là nó có độ dai, độ giòn. Thế là xong một con dê đấy. Cái xương này là tí bỏ ra thì chúng ta làm món hầm. Ok. Thế tí làm cho mình đi hầm. Đây thái tí nằm chiến thế nào. Này là mình phải lọc bớt mỡ đi đúng không? Bớt mỡ đi. Rất là ngon. Nầm hay còn gọi là gì? Vú. Đấy là dân miền Nam gọi là vú dê. Đầu bếp này cũng có kinh nghiệm lâu năm làm thì cũng có những trải nghiệm rất là nhiều nơi, nhưng mà lại gắn bó, có duyên gắn bó ở đây rất là lâu dài, rất là lâu rồi. Có một thời gian cũng đã vào miền Nam để tu nghiệp đúng không? Làm việc ở trong đấy. Nhiều lúc là cũng học hỏi được nhiều cái kinh nghiệm hay. Không, hay mà. Đấy. Test thử luôn nhá. Bạn quay dê này. Đấy. Đấy, ra đòn đi. Riêng nha, anh em đi ăn đâu mà riêng đầu bếp mà không ăn. Đấy, đầu bếp lại quả cho. Ui, cũng giòn. Giòn săn sật. Bình thường á, Giòn. cái ngầm này nó hay bị hôi. Hôm nay anh này đặc biệt là không mua mùi hôi thế nào. Tuyệt vời. Riêng món nầm dê này, nếu mà chúng ta làm cái món nầm dê là tất cả các món nó đều rất là hôi. Nầm dê chỉ quay như này thì sẽ không đảm bảo hôi. Rất là ngon. Hay quá. Nên là bên mình là bán mỗi một loại nầm này, không có loại nầm thứ hai. Đấy, nên là khách có thể đi ăn các nhà hàng khác có thể là nầm có nầm dê nhưng mà chưa chắc đã là nầm dê, có thể là nầm rồi. Thái trực tiếp này là chuẩn. Ăn trực tiếp này bởi vì vẫn còn da, vẫn còn nguyên như này là đảm bảo là 100% là nầm này thì mình bán giá như nào? Giá thì nhỉnh hơn so với dê quay một xíu. Rồi ok. Rồi trái sĩ thái tiếp đi. Ngon nhỉ. Đấy, nhìn ngon thế. Hấp dẫn. Rồi, mời anh ăn đi. Mời. Ôi, hại lắm. Thôi nữa mà. Tụi quay phim thử đi. Ăn để cảm nhận được độ ngon. Anh Hải anh ăn thì không ai chê được. Quá ngon. Tốt ra các bạn. Anh em nên thử. Giòn. Giòn. Ngọt. Đẹp. Nào, cho đầu tiên. Đâu, bé mồm nha. Giòn chân tập. Thái tiếp đi. Lấy chị một cái đĩa lên đấy. Đĩa mạ đồ, đĩa có mạ luôn, đi đẩy về luôn.
không có gì khác ngoài dê quay. Và có những khách là yêu cầu là mang nguyên con dê đến ăn nguyên món dê quay. Cái đấy ngon mà. Đa phần là khách thích. Khi nào mà quay cả con. mình có khách ở Hà Nội mà mình cần món dê quay thì có gì ship đến tận nơi nhá. Dạ vâng, ok. Em ship nội ngoại thành Hà Nội khắp Hà Nội luôn. Thì mình cần đặt trước thì bao lâu? Chỉ cần đặt trước, ví dụ như hôm trước hôm sau, hoặc là nếu mà gấp thì mình có thể đặt bữa ăn buổi chiều, đặt bữa sáng. Đặt bữa sáng rất là đơn giản, bởi vì nguồn dê là mình đã có sẵn. Khi nào mà khách yêu cầu mình thịt xong là mình quay đến nơi quay trực tiếp cho khách, hoặc là mình sẽ quay tại nhà xong rồi mang đến nguyên con đến rồi ra đĩa để trưng bày được tươi món. Năm ngoái là năm kia làm cho bên Đài Truyền hình Hà Nội con. Bên Đài Truyền hình Hà Nội là thi, kiểu là các phòng ban của Đài Truyền hình Hà Nội thi với nhau thì mình có làm phục vụ tại khu sân chính của Đài Truyền hình Hà Nội. Tuyệt vời. Cho đĩa gầu đi. Đấy, món gầu. Em cứ lọc sát vào một tí mỡ cũng được. Phải không? Tí mỡ nó mới giòn. Nó có giòn. Mỡ này nó không ngấy đâu, không hề ngấy. Ăn nó giòn sật. Thử miếng luôn à. Đây, mời bà chủ. Đây, mời tráng sĩ. Giòn nhờ. Rất là giòn. Ngon lắm. Ra ăn cảm giác như bánh đa. Đây là em sao 2 lửa hay 1 lửa thôi? Sao từ dê tươi luôn. Cái này là lá mắc mật à? Hôm nay là chúng ta phải ăn mừng hợp tác toàn diện. Từ mai là bia với cả chẩm chéo là sẽ có mặt ở nhà hàng Sơn Dương anh em nhá. Rồi, mình nâng ly nhỉ. Và như các bạn biết đấy thì Hải vẫn đang phân phối bia Camel nhá. Hè này các bạn ở trong thành phố Hồ Chí Minh ai có nhu cầu muốn bia thì alo để Hải ship tận nhà nhé. Đấy, bia Camel lon 500ml. Bây giờ để pha một ít chẩm chéo. Người đẹp bảo là nghe chẩm chéo lâu rồi nhưng mà hôm nay thì mới được ăn. Đó. Đây, lần sau pha cho khách thì sẽ pha như này này nhá. Đây, cho một ít vào đây. Đó. Đây, sau đó mình đây, thơm không? Rất là thơm. Đấy, rồi mình sẽ đậy lại.
món chẩm chéo này nó sẽ rất hợp với cả món dê. Đúng rồi. Cái gia vị đúng của những vùng núi Tây Bắc. Mình sẽ cho một ít vào đây thôi, như này thôi. Đấy, sau đó thì nó sẽ chờ khoảng 2 phút thì bắt đầu nó ngấm những cái gia vị. Đấy. Đây, mình sẽ cho một chút chanh. Nếu mà mình thích ăn kiểu hơi chua chua. Đó. Bạn nào thích cho đường thì có thể là cho đường vào, ok nhá. Đấy, còn giờ thì chúc mừng, cảm ơn người đẹp nhá. Vâng. Người đẹp tên gì nhỉ? Em tên Thủy ạ. Thủy. Vâng. Đã. Thank you. Giờ thì anh làm tí tiết canh trước này. Đúng rồi, khai vị tiết canh. Khai vị tiết canh à? Chúng ta sẽ vắt chanh. Vắt chanh. Vắt một chút chanh như là chúng ta vắt một chút chanh. Nhưng mà các bạn thấy không? Không tin được mắt mình luôn các bạn ạ. Ở đây đánh nó đông cứng luôn. Nếu mà mình úp cả cái bát xuống như đây. Đâu? Từ úp kiểu như nào? Đấy, mình có thể là sẽ các bạn thấy là không hề rơi. Thì đập mạnh nó có rơi không? Đập mạnh không? Đập mạnh thì cũng rơi nhưng mà chắc chắn là nó không. Rất là chắc. Đập mạnh vào bằng đĩa luôn. Đập mạnh vào. Nữa đi. Đấy. Không hề nhá. Ok đấy. Chuẩn tiết canh dê và tiết canh chuẩn người đánh. Ui. Đấy, mình sẽ có thể ăn kèm với một xíu lạc. Mình thích ăn như thế để nó có vị ngọt, vị béo. Tiết canh đúng rồi, rất là mát. Nó cực kỳ là mát luôn. Mát và rất là không hôi đúng không anh? Không hề hôi luôn. Mời các bạn nhé. Nhưng mà đề nghị mình sẽ ăn kèm với cả rau. Lần sau cho cái thìa ăn tiết canh nó to lên tí. Thế là béo quá. Thế thì mình sẽ ăn từ từ thưởng thức. Nếu mà mình có những khách đến đây họ ăn những 2-3 bát tiết canh. Mình rồi. Thêm một chút rau. Nhưng mà cơ duyên nào mà lại dẫn đến biết là buôn dê rồi đúng không? Buôn dê sau đó mở nhà hàng. Nhưng mà cơ duyên nào lại dẫn đến cái nghề buôn dê? Thì nói chung là ngày trước cái bắt đầu khởi nghiệp là mình không phải là mình buôn dê đầu tiên mà mình là buôn đưa cung cấp các đồ khô như là gia vị mắm muối cho các bếp công nghiệp. Sau đó thì mình tìm hiểu thị trường và mình thấy là cái thị trường dê cái lúc đó nó rất là mới. Và cái khách thì cái nhu cầu khách thì lại rất là cao. Đấy thì trong các mình đi tìm tòi các mối và mình liên hệ được các mối dê thì mình cũng đầu tiên mình cũng chỉ đưa thử một vài con để xem cái thị trường như thế nào. Thì dần dần mình thấy là cái thị trường dê là rất là phát triển, tiềm năng đúng không? Tiềm năng rất lớn. Thì sau khi mình đưa dê được khoảng tầm chục năm, gần chục năm thì mình quyết định mở nhà hàng. Đấy. Hai vợ chồng mỗi người quản lý một cửa hàng. Vâng. Tuyệt vời. Thì dê thì vì là cái đầu vào mình đã rất là nắm rõ và mình am hiểu về cái dê rồi thì mình khi mà mình mở nhà hàng dê thì nó rất là thuận lợi cho mình. Dê nhưng mà theo như Hải tìm hiểu thì nó phải là dê chuẩn, dê ngon, dê xịn thì nó mới không hôi, còn dê mà ăn tăng trọng nó dễ hôi đó, đúng không? Đây. Đấy, các bạn nhìn. Đây các bạn nhìn này. Ủa. Thề các bạn là tôi không thể nào mà ấy được luôn đây này. Nó rất là chặt. Đấy. Nhưng mà bí quyết là đánh tiết canh làm sao để cho nó chặt thế này. Thực ra cái tiết canh dê này thì không có gì là bí quyết cả. Khi mà mình tiết canh ấy, thì là nếu mà chuẩn là tiết canh dê ấy, thì ăn nó sẽ không hôi và rất là mát. Nhưng mà mình đánh với cái tỷ lệ giữa nước và tiết nó cân đối. Vậy chưa phải cái gì tỷ lệ như nào được không? Tỷ lệ là mình cứ đánh 1 tiết và 2 nước, rất đơn giản thế thôi. Ai cũng có thể đánh được mà. Khách nhà mình thì nếu mà khách mà ở xa mà muốn ăn tiết canh ấy, mua mang về thì mình cũng chỉ là hướng dẫn khách về tự đánh ở nhà. Để quan trọng là cái người hãm tiết đúng không? Đúng rồi, quan trọng là phải là hãm tiết làm sao để cho nó chuẩn được cái tiết khi mà mình đánh lên. Ui, ngon. Chắc tôi phải ăn hai bát.
Rồi mình thử cái món chẩm cháo. Nào. Đó. Món thịt dê mà ăn với chẩm cháo mình nghĩ là rất là ngon, hợp lý vì là nó là của tất cả đều là hương vị Tây Bắc, từ là con dê và các gia vị, bởi vì khi mà chế biến món dê này thì mình cũng không thể nào mà thiếu các gia vị như kiểu là hạt dổi, hạt mắc khén. Đấy, hạt dổi mắc khén đúng không? Lá móc mật. Đấy, quế hoa hồi thảo quả. Quế hoa hồi thảo quả là tất cả những của vùng miền của mình đúng không? Thường dê thì mọi người hay chấm với cả tương với cả đấy, nhưng mà thử chấm với chẩm cháo đi nhá. Thơm. Nó tạo cho cái vị dê nó thơm lên. Nói chung là rất là hợp. Nhưng mà cay đúng không? Cay. Nhưng mà mình thích cay. Không cao. Đấy. Bây giờ pha thì nó chưa sánh, nhưng mà bây giờ pha bắt đầu nó mới có độ sánh này. Đây là một cái lọ này nhá, có thể pha được khoảng 5-7 chục ăn này. Đúng rồi. Đấy, mà cái lọ này giờ hiện tại đang bán có 100.000 thôi. Đó. Nên là anh em yên tâm nhé. Gia vị thì là tất cả là của vùng núi Tây Bắc. Đó. Đây là món dê quay tùng xẻo đây. Đây, mời bà chủ. Cảm ơn anh. Bà chủ cũng từ nãy giờ tâm sự nhưng mà chưa hỏi, không biết là bà chủ sinh năm bao nhiêu. Thực ra hỏi tuổi phụ nữ hơi vô duyên, nhưng mà để tiện xưng hô các bạn ạ. Mình nói chung là cũng U40. U40 đó là xem tuổi mình. Đúng rồi. Nói chung là để mà nói là tuổi thì mình tuổi 40 nhưng mà tâm hồn mình vẫn có 24. Lúc nó đùa vui với khách là không biết sinh năm bao nhiêu, chỉ biết năm nay 24 tuổi. Điện nước đầy đủ. Chắc chắn rồi. Đây là món dê hấp này, còn đây là món dê quay tùng xẻo này. Dê quay tùng xẻo này, còn đây là món dồi dê, đặc sản dồi dê. Đặc sản dồi dê. Rồi. Mời các bạn ăn thử, anh ăn thử xem là có ăn thật được không? Ăn thật luôn, Dồi dê là phải có tí lá mơ đúng không? Để mình xem có khác với cả các bên nhà hàng khác các mình đã đi ăn. Mình rất thích ăn món dồi dê. Và đặc biệt là phải ăn món dồi dê và ăn lá mơ. Rất là hợp. Ngon. Có độ bùi, độ béo. Nhưng mà cái món dồi dê này làm sao mà mình có thể làm hai cái đầu nó nhỏ lại như này được? Đó là khi mà làm ấy thì đầu bếp là phải quấn từng cái, nghĩa là căn là cái dây buộc ấy, mình sẽ quấn ngắn một nào. Mình thắt lại. Rồi. Rất là tỉ mỉ. Mà đặc biệt nhá, ở đây có cả sung muối à? Sung muối là ăn miễn phí à? Hay được tính? Miễn phí. Riêng sung muối là không bao giờ tính tiền của khách. Hay quá. Ngày nhiều nhất ở đây là mình quay bao nhiêu con dê? Nói chung là nếu mà đông khách có lúc ngày quay đến chục con. Chục con. Nhà hàng đây là tương đối là rộng các bạn ạ. Vừa đây mình đi rồi, hơn 1000 mét vuông. Và đặc biệt là nhiều khi là mình phục vụ đây là có những cái ngày lễ, ngày tiệc thì là full luôn. Mời bà chủ. Vâng, mời anh. Này, sức chứa thế này phải để tương đối nhỉ? Sức chứa vào tầm khoảng 200 khách. Đây là món dê chao. Dê chao bản gan. Đấy, vừa nãy lúc mới lên thì khói khiếc bay nghi ngút rồi các bạn ạ. Đấy, nhìn hấp dẫn. Ăn với cả tỏi chiên và lá móc mật rất là thơm. Ngon. Nó nhìn đến thôi mà nó rất là ngọt. Chứ nghĩ là nó các bạn nhìn cái miếng này dê này các bạn nghĩ ngay là khô đúng không? Nhưng không. Ngoài thì nó xém nhưng mà ở trong nó vẫn còn độ mềm, độ ngọt của dê. Nó ngọt ghê đúng không? Đấy, còn đây là món lòng sách xào. Lòng sách này thì bán bao tiền đĩa đây? Này rất là rẻ thôi, bán 90.000 một đĩa thôi. 90.000 một đĩa to này? Đúng rồi. Món này là có thể làm được các hai món là món xào này và món canh đắng. Thường như cả các bạn đi ăn trên vùng cao ăn bĩa, thế nhưng mà ở nhà mình sẽ không bán bĩa mà mình sẽ bán là món canh đắng, nó sẽ hợp với cả cái
khẩu vị ở dưới này hơn. Mà Pịa nhiều khi sợ họ chạy mất dép đúng không? Đúng rồi. Có những khách người ta. Và đây là món hầm nhừ. Hầm nhừ đây. Làm từ dây quay nấm này. À còn nấm này, nấm hương này. Đấy, nấm tươi này. Hạt sen. Hạt sen này. Quả. Đấy. Hoàn toàn là cái nước sốt của nước hầm của nó ấy. Nó rất là đặc. Bà chủ đưa làm một bát đấy, nó rất là đặc nhưng mà không có bột một chút nào mà nó từ là nguyên liệu là hạt đậu xanh, hạt sen và khoai. Khoai nó làm. Đây tôi thấy là cái phần đuôi này. Đó, rồi phần xương sườn này. Xương sườn mà vừa đây. Đó, và thịt này, rồi các loại nấm này, rồi khoai này, cà rốt này. Từ những cái nguyên liệu này thì khi hầm lên thì nó sẽ có cái độ sánh như này. Vâng, đúng rồi. Đây rất là nóng. Mình có thể ăn kèm với cả. Nó thơm. Ăn kèm với bánh bao. Mình có thể chấm cùng với bánh bao. Wow. Là bún. Đây, em mời ạ. Cái này là có bơ à? Có bơ. Bơ để tạo độ thơm, độ ngậy. Ngon. Đây, anh em. Không mấy khi nhà hàng nào có món này. Món này là món kiểu như là món riêng của nhà hàng. Có thể các bạn ăn món dê quay thì có rất là nhiều nhà hàng có món dê quay, món dồi dê hay là bất kể món gì về dê. Nhưng món hầm này là không mấy khi nhà hàng khác có. Các bạn cảm ơn. Và chúng ta có thể chấm cùng với cả bánh mì, bánh bao, bún. Một cái nồi dê hầm như này thì mình bán là bao tiền nhỉ? Đây mình bán 330.000 một nồi. 330.000 một nồi. Rất là hợp lý. Món này thì lại phù hợp được cho cả các bạn nhỏ, người già, bởi vì đã hầm mềm rồi, người ta có thể ăn được. Đây này. Thêm một cái combo như này, bao gồm đủ món như này thì ở đây thường bán bao tiền? Nó rơi vào tầm từ đủ món thì nó có thể rơi vào tầm từ khoảng 1 triệu mỗi, 1,2 triệu. Là nó mình là tương đối cái món cơ bản. Còn thì nói về dê thì nó có rất là nhiều món. Mấy chục món về dê cơ, rất là nhiều. Ngon. Bình thường các bạn ạ, thì dê mà khi các bạn ăn ấy, nó không có độ nó cay như thế đâu. Nhưng mà do chấm với chẩm chéo. Nhưng mà mình thấy nó mình rất là thích. Khi mà mình chấm ấy, nó có độ nồng, cay, nồng, thơm của các gia vị, rất là ngon. Nhà hàng mình mở cửa từ mấy giờ đến mấy giờ? Mình mở cửa từ 9 giờ bắt đầu đã bán hàng, có khách đến. Mua mang về, khách ăn tại chỗ, bắt đầu từ 9 giờ. Còn bán thì đến tầm 10 rưỡi, 11 giờ. Hết khách thôi. Hết khách thôi. Mình là mở bán xuyên suốt từ trưa cho đến đêm luôn, bởi vì có những nhà hàng là họ sẽ có cái giờ nghỉ trưa cho nhân viên, nhưng mà bên mình là sẽ có các bạn nhân viên là luân phiên thay đổi. Chạy theo ca đúng không? Vâng, có những khách người ta nhỡ bữa, nhỡ đường, người ta vào ăn mình vẫn phục vụ. Dù là 2 khách, 1 khách, bên mình không bao giờ từ chối khách khi mà khách đã có. Nhưng mà ví dụ như là khách đến đây ăn thì họ gọi vào số máy nào để đặt dê cũng như là đặt đây, số hotline của nhà hàng nhà mình 0908 555 668. Nhà hàng Sơn Dương. Dê Sơn Dương. Đấy. Ở đây còn có cả cháo này. Đúng rồi, cháo. Mình làm bát cháo này. Đấy. Và món cháo này đấy là từ xương của từ xương dê quay đấy. Đấy. Khi mà mình ăn với cả kèm món dê quay này thì là hết bài luôn. Hết bài luôn. Này, các cụ bảo rồi, cháo hút vòng quanh công nợ giảm dần các bạn ạ. Cháo đậu xanh. Cháo đậu xanh rất là thơm. Tuyệt vời, ngon. Khi các bạn đặt dê mà ship về tận nhà, các bạn nhớ bảo cho thêm bát cháo nhé. Một bát cháo to như này thì mình tính bao tiền? Mình bán 40.000 một bát thôi. Rất là rẻ. Wow, cả một bát to này mà rất là ngon luôn. Tuyệt vời. Đấy, ở đây là
Kiểu ngày xưa là bà chủ là chuyên bỏ sỉ dê nên là có cái vùng có cái nguyên liệu tốt, đâm ra là giá thành ở đây là rất phải chăng. Khách đến đây thường ăn giật mình. Ủa sao rẻ thế, hết ít thế? Mời anh ăn thêm món cảm ơn. nầm dê. Ok. Món nầm dê đúng là cái món nầm dê này vừa đây để thưởng thức lúc nó còn nóng hổi thì phải nói là ngon xuất sắc luôn. Mình sẽ chấm với chấm chéo. Đây. Chấm là phải ngập cái này. Ăn nó mới sướng cái mồm. Đúng rồi. Là mình có hay đi Sapa chơi không? Mình cũng lên đến năm ngoái tầm cuối năm ngoái mình lên đấy. Nào lên Sapa trân trọng mời ghé qua nhà hàng Sapa TV nhá. Vâng, ok. Trên đấy là ngoài món dê ra còn có rất nhiều món như cá tầm, cá hồi, lợn bản, gà bản, thắng cố. Đấy, đặc biệt là thắng cố ngựa bạch các bạn ạ. Đấy. Có thể là các bạn ăn thắng cố ở Sapa nhà nào bán thắng cố, nhưng không phải nhà nào cũng có thắng cố ngựa bạch đâu. Đấy. Nó hay ở chỗ đấy. Đúng rồi. Đấy cũng như là đặc sản như kiểu nhà mình có dê quay này. Ngon, tuyệt vời. Đồ ăn ở đây rất ngon, hợp khẩu vị với mình. Hôm nay tiện trên đường đi sự kiện nên là ghé qua ủng hộ cũng như là quay giới thiệu các bạn. Nếu mà các bạn nào mà ở khu vực Chương Mỹ, Hà Tây này, Hà Nội. Chương Mỹ, Hà Nội. đổi xin lỗi các bạn, trước kia là Hà Tây, giờ là Hà Nội. Giờ là Hà Nội rồi thì các bạn có thể ghé qua nhà hàng Sơn Dương. Đấy. Và số điện thoại hotline là bao nhiêu? 0908 555 668. Đấy, địa chỉ là ở cầu sắt tổ 5, khu Đồi Tròn, Đồng Vai, Trần Xuân Mai. Tuyệt vời. Video ngày nay Hải cũng xin phép kết thúc từ đây. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào, hẹn gặp lại tất cả các bạn vào video kế tiếp của mình nhá. Bye bye cả nhà. Từ miền xuôi anh đến với rừng, anh mang theo tình yêu cùng bao mơ ước xuyên trần gian chân anh đi qua khắp bản mường, để hôm nay chúng ta càng thêm yêu mến quê hương, nơi anh dừng chân từng thước phim văn hóa vùng miền đẹp biết bao, ta luôn tự hào. Cảm ơn anh, chàng trai kết nối yêu thương. Đây Lào Cai, nơi vùng biên giới hôm nay tìm về. Anh cùng em bên chung rượu cần, mình kết duyên trong phiên chợ tình. Đẹp biết bao, chợ tình biên giới Sapa. Em mời anh ăn miếng thịt to uống bát rượu đầy. Hương nồng say theo em cùng về, tìm đến đây chào duyên hò hẹn. Chào đón anh nhà hàng Sapa TV. Bên nhau người ơi, cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời. Cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh, chàng trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này. Từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Từ miền xuôi anh đến với rừng, anh mang theo tình yêu cùng bao mơ ước xuyên trần gian chân anh đi qua khắp bản mường, để hôm nay chúng ta càng thêm yêu mến quê hương, nơi anh dừng chân từng thước phim văn hóa vùng miền đẹp biết bao, ta luôn tự hào. Cảm ơn anh,
chàng trai kết nối yêu thương. Đây Lào Cai nơi vùng biên giới hôm nay tìm về, anh cùng em bên chung rượu cần, mình kết duyên trong phiên chợ tình. Đẹp biết bao chợ tình biên giới Sapa, em mời anh ăn miếng thịt to uống bát rượu đầy. Hương đồng say theo em cùng về, tìm đến đây chào duyên hò hẹn, chào đón anh nhà hàng Sapa TV. Bên nhau người ơi cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời, cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh chàng trai tôi mến yêu, hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này, từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Bên nhau người ơi cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời, cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh chàng trai tôi mến yêu, hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này, từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Hi, xin chào các bạn. Video này là sẽ đang tuyển dụng nhân sự các bạn nhé. Nhà hàng Sapa TV đang cần một quản lý nhà hàng chuyên nghiệp và một giám sát, cùng thêm với cả 10 bạn sẽ bàn nữa. Bạn nào mà có nhu cầu mong muốn làm việc tại nhà hàng Sapa TV, muốn được giao lưu rồi trau dồi các kiến thức về ngành nhà hàng thì cứ mạnh dạn liên hệ vào số hotline của nhà hàng 056 345 6789 nhá. Đấy, làm việc ở đây được cùng với cả em Tài Đẹp Dai này, em Huỳnh này. Nếu mà anh em nào mà muốn làm việc ở Sapa tận hưởng không khí trong lành như thế này thì anh em cứ mạnh dạn alo vào số 056 345 6789 nha. Cảm ơn tất cả mọi người.